Thị trấn Tanah Toraya, phía nam Sulawesi, Indonesia, được coi là vùng đất của cái chết. Nằm giữa những cánh đồng lúa bạt ngàn, những khu rừng hoang sơ và một thiên nhiên hùng vĩ, không có nơi nào trên thế giới mà trọng tâm của cuộc sống lại được đặt vào cái chết như ở vùng đất này. Không ở đâu cái chết được đề cao, không ở đâu cái chết lại gần gũi với cuộc sống như ở đây. Và cũng không ở đâu những nghi lễ dành cho người quá cố lại phong phú và có tầm quan trọng hơn ở vùng đất này. Trong video này, chúng ta sẽ đi tìm hiểu những nét đặc trưng nhất của những tập tục sau cái chết ở vùng đất này. Điều đầu tiên rất dễ nhận thấy là những ngôi nhà được xây dựng theo phong cách truyền thống của những người dân của bộ tộc Torea. Những ngôi nhà này được gọi là tongkonan trong tiếng địa phương và đã trở thành một trong những biểu tượng của Indonesia. Mái nhà được uốn cong theo hình chiếc thuyền và vật liệu chủ yếu được dùng để xây các ngôi nhà này là bằng tre. Tộc người Torea không chỉ dùng những ngôi nhà này để ở, để sinh hoạt, mà đây còn là nơi diễn ra nhiều nghi lễ khác nhau. Ví dụ như lễ hội chào đón một trẻ em ra đời, lễ tang và lễ hội tổ chức ăn mừng ngày mùa. Ngoài ra, những ngôi nhà này còn là nơi để chứa đồ đạc, ví dụ như là trữ gạo và các loại nông sản khác. Tất cả những ngôi nhà này được xây dựng theo một hướng nhất định. Mặt trước của ngôi nhà phải hướng về phía đông bắc, với ý nghĩa mong muốn một mùa màng bội thu và thể hiện một sức khỏe tốt cũng như sự thịnh vượng. Phía sau ngôi nhà sẽ hướng về phía nam, điều đó thể hiện sự sống ở thế giới bên kia, cũng như thế giới của những linh hồn. Tất cả những ngôi nhà này đều được trang trí bởi sừng trâu, điều đó thể hiện sức mạnh cũng như cái địa vị xã hội của chủ nhà. Một mô típ trang trí nữa đó là hạt gạo. Hạt gạo ở đây thể hiện sự thịnh vượng cũng như một cuộc sống dài lâu. 4 màu chủ đạo để trang trí ngôi nhà này là màu đỏ, màu trắng, màu đen và màu vàng. Theo tập tục và quan niệm của những người ở đây, thì các màu này thể hiện cuộc sống hiện tại cũng như cuộc sống sau cái chết. Bây giờ chúng ta sẽ vào bên trong của một ngôi nhà để xem cái nội thất của nó như thế nào. Nếu so với cấu trúc xây dựng bên ngoài rất là phức tạp và cầu kỳ, thì nội thất bên trong này khá là đơn giản. Thông thường thì ngôi nhà này sẽ có 2 gian hoặc cũng có thể có 3. Ở hai bên là để nơi để ngủ hoặc là trữ đồ. Còn ở gian giữa thông thường sẽ là nơi để tổ chức những cái buổi lễ hội, những buổi tụ họp. Ví dụ trong ngôi nhà này người ta để rất nhiều cái hiện vật cũ từ ngày xưa. Cả những cái con tau nữa. Yes, tau. This tau small. This one is tau small. Yeah? Đây có vẻ là ngôi nhà của một gia đình đã từng sống ở đây và bây giờ mọi người đã đi hết rồi. This necklace for this necklace, Mister. Yes.
Bên này còn một gian nữa. Yeah. Mình cứ nghĩ là sau tục hỏa táng ở thành phố Varanasi bên bờ sông Hằng ở Ấn Độ thì không còn nơi nào mà cái chết hiện hữu như ở đó. Tuy nhiên những gì mình chứng kiến ở đây đã vượt quá tất cả những gì mình mường tượng. Ở đây cái chết không chỉ là một phần của cuộc sống thường nhật của người dân, mà nó còn là một cái gì đó mà người dân ở đây tôn thờ. Và từ đó họ tổ chức những cái lễ hội rất là long trọng, rất là đặc biệt. Và bây giờ chúng ta sẽ đến thăm một gia đình để tìm hiểu một vài cái điểm nữa về cái tập tục ma chay của người dân ở đây. Gia đình này có một người quá cố, tuy nhiên họ vẫn chưa làm lễ chôn cất cho người này và vẫn giữ quan tài trong nhà mình, và đương nhiên là trong căn hộ truyền thống Tongkana này. Bisa ra dibuka tuh, Pak. Bisa saya dibuka tuh. Dibuka saya. Saya bisa dibuka. Iya. Saya bisa dibuka tuh, Lek. Ini kok buka itu buka. Cannot open glasses. Oh, is it crazy? So you can see the person inside, right? But I think that's enough. Don't want to go in? Yeah, that's okay. You can. Yeah. To German. This is your mother, right? No, the auntie. Ah, the auntie. The auntie. Nakwa mama mirakate kwa tantana. The coffin has been here for 1 year, right? How long has the coffin been here? Ya, bulan Sebelum. Oh ya, tuh matena mereka susu. ya itu dari panjat randu ku bulan pir atau Lampi. bulan talu rekam. Tak ada kong kilala itu nala. Lampi rena. Tapi tahun ini ya le. Iya. This year. I'm sorry, this year. This year. Yeah. And how long will it stay here in the house? 6 months ago. 6. Yeah, 6 months ago. And how long will it stay here in the house? Until the family wanna Has enough money take to bury. enough money for the funeral. Maybe next year. Maybe next year. Piran rencana teh. Và như chúng ta đã biết thì một cái đám tang ở vùng này rất là đắt đỏ, và một gia đình phải cần rất nhiều thời gian để có thể tiết kiệm được đủ tiền để có thể tổ chức được đám ma cho người quá cố. Do vậy trong cái thời gian chờ đợi đó thì họ cứ lưu giữ quan tài của người quá cố trong nhà mình, và họ sẽ bôi một cái chất lên người quá cố để cái thi thể đó không bị phân hủy, và cứ lưu giữ như vậy cho đến khi nào đủ tiền để tổ chức đám tang thì thôi. Và việc này có thể kéo dài một vài tháng, có thể hàng năm trời hoặc vài năm trời thì mới có được đủ tiền để tổ chức cử hành đám tang. Và như vậy người sống và người chết cũng sống cùng nhau như vậy trong một căn hộ, trong một gia đình, và không hề có một cái biên giới, không hề có sự cách biệt nào hết. Tại vì là người dân đây người ta quan niệm rằng người chết khi chưa được chôn cất thì họ vẫn còn sống, họ chỉ yếu hoặc là họ đang ốm nằm đó thôi. Chúng ta đang ở Lemo, một nơi chôn cất theo kiểu truyền thống ở Tanatoraya. Và khi vào đây thì việc đầu tiên là các bạn sẽ được chào đón bởi một đội ngũ các hình tượng tau. Đây là xưởng sản xuất những cái hình tượng này. Đây là anh, có vẻ như anh thợ đang làm tau, right? Yeah, Tau là những mẫu hình được làm bằng gỗ hoặc bằng tre, lấy cơ sở là hình thật của những người đã quá cố. Đây có đủ tất cả các hình lớn nhỏ kích cỡ.
Những bức tượng này là những bức tượng rất đặc trưng cho tộc người ở Toraya. Nghĩa của từ Tao trong tiếng bản địa có nghĩa là một người đàn ông, và từ Tao Tao có thể hiểu rằng là hình tượng của một người đàn ông hoặc là một bức tượng. Tuy nhiên như các bạn thấy thì là các bức tượng này đều có cả hai giới tính, cả phụ đàn ông lẫn phụ nữ. Theo truyền thống của người dân ở đây thì cái việc làm cái hình tượng Tao Tao này xuất xứ từ thế kỷ 19. Ngày xưa thì những hình tượng này chỉ được sản xuất cho những người giàu có như một cái dấu hiệu tượng trưng cho cái sự giàu có của mình. Các hình tượng Tao Tao này chính là hiện thân của những người đã quá cố, đứng gác các hầm mộ và bảo vệ những người còn sống trong gia đình họ. Nơi đây được người dân coi là ngôi nhà của những linh hồn. Nghĩa trang này là sự kết hợp của cái chết, nghệ thuật và nghi lễ. Do vậy, đây là một nơi rất thiêng liêng đối với người dân ở đây. Nghĩa trang bằng đá này là một trong những nghĩa trang lâu đời nhất ở Tanah Toraya. Xung quanh đây chỉ là thiên nhiên, những cánh đồng lúa bạt ngàn, cánh rừng rậm. Do vậy khi vào đây bạn có cảm giác là ở đây có một cái sự tĩnh lặng không thể mô tả được bằng lời. Thi thể của những người quá cố được đặt trong những cái cửa sổ được đục trên cái dãy núi đá này. Theo quan niệm của người dân ở đây thì những thi thể đó sẽ được bảo quản bởi các linh hồn của miền đất này và sẽ được giữ để không bị phân hủy. Các núi đá được dùng để làm nghĩa địa có chiều cao khoảng 20 mét. Nghĩa trang trên núi đá này có khoảng 7-5 cái cửa sổ như vậy. Mỗi cái cửa sổ như vậy có chiều dài từ 50 cm đến khoảng tầm 2 mét. Và bên ngoài người ta đặt những cái hình Tao Tao rất là sặc sỡ, nhiều màu. Đó là hiện thân của những người chết. Những hình tượng này đứng ở bên ngoài được đặt theo một hàng ngang và nhìn xuống cánh đồng lúa ở dưới. Theo lời kể của những người dân ở đây thì những ngôi mộ trên núi đá này đã được mua sẵn để dành cho những thế hệ sau của một vị tù trưởng ở Toraya. Vị tù trưởng này đã mua cái núi đá này và xây nhà của ông ta ở trên đỉnh núi. Sau đó cho người khắc những cái ngôi mộ này ở trên núi đá. Để khắc được một ngôi mộ như này có khi phải mất vài tháng. Chúng ta đang thăm một xưởng sản xuất tượng cho người có cố ở Tanah Toraya. Một bức tượng như này giá khoảng 20.500.000 và đương nhiên chỉ có những người giàu mới có thể có đủ kinh phí để mua những bức tượng như vậy. Có một điều khá thú vị là vùng Tanah Toraya là điểm đến du lịch phổ biến thứ hai chỉ sau Bali ở Indonesia. Những phong tục chôn cất rất đặc trưng ở vùng này là một trong những cái điểm thu hút khách du lịch tới đây. Ngoài những ngôi mộ được khắc trong núi đá, ở đây còn có một vài nơi chôn cất mà quan tài của người quá cố được treo chênh vênh trên núi đá. Khi vào thăm những nơi như này, chắc chắn bạn sẽ có cảm giác ma mị và có vẻ hơi rùng rợn. Tuy vậy, những nơi chôn cất như này lại là một trong những cái điểm du lịch nổi tiếng và hấp dẫn khách du lịch nhất ở vùng này. Ngoài những hình tượng Tao Tao khá là rùng rợn mà chúng ta có thể thấy được trên các vách đá, thì còn cả những cỗ quan tài đã mục nát, khiến hài cốt của người quá cố bị lộ thiên. Tuy nhiên đây cũng là một cơ hội để chúng ta chứng kiến và tìm hiểu những phong tục chôn cất rất đặc trưng của người dân ở vùng này. Những ngôi mộ kiểu này đã có từ hàng trăm năm nay. Xung quanh những nghĩa địa kiểu này vẫn là những cánh đồng lúa và những cánh rừng bạt ngàn xanh mướt. Tuy nhiên khi càng tiến lại gần thì các bạn có cảm giác là ở đây có một cái gì ma mị và có gì rất là bí ẩn. Những cỗ quan tài nhiều khi được treo ở một độ cao rất là cao và người dân đấy tin tưởng rằng độ cao của cái quan tài đó càng lớn thì nó càng chứng tỏ cái địa vị xã hội của người quá cố càng cao. Còn một lý do nữa là người bộ lạc Toraya tin tưởng rằng
Khi qua đời thì những người quá cố có thể mang theo tất cả tài sản và gia tài của họ. Do vậy, họ phải được chôn cất ở độ cao khá lớn để tránh những kẻ trộm có thể lấy những cái đồ đạc quý giá của họ. Lý do thứ ba là người dân ở đây cũng tin tưởng rằng khi mà họ được chôn cất ở một độ cao khá là cao như vậy thì quãng đường lên được cõi thiên đường của họ sẽ ngắn hơn. Thời gian có thể làm những cỗ quan tài này bị hỏng và mục nát. Do vậy khi vào đây các bạn nhiều khi có thể thấy những cái mảnh xương, hài cốt của người quá cố bị rơi ở chỗ này, ở chỗ kia. Và một điều cấm kỵ đấy là khi vào đây thăm, không ai được phép mang đi bất kỳ một thứ gì của người quá cố. Bên cạnh đó là một cái hang. Hang này rất nhỏ, hẹp và tối tăm. Bên trong này cũng là một nghĩa địa và có rất nhiều hài cốt thi thể của người quá cố ở trong đây. This is we have a Romeo and Juliet out in here. Oh, okay. That is our Romeo and Juliet. They were fall in love with each other, but because they are cousin, they are not allowed to marry. Okay. So they decided to suicide, to hang themselves. Oh. 1940 and 1973. But for that's according to the. Kannst du sie mal fragen, warum manche da halt so special irgendwie draußen hängen und manche einfach nur so. Das hat mit den Klassen zu tun. Ah, obwohl es eine Familie ist. Ja, also This is one family. so, but it wasn't arranged. It was like they. It's arranged. It's arranged. Okay. It's arranged. Es wurde arrangiert die Ehe. It's arranged. But all in the caves and outside, it's one big family. And here, Splitting. Splitting. So from Palenque, yeah, then go down and Yeah. get married okay. like that. But this is very new. No. No? This is only the fabric. The fabric is new, but the coffin is quite old. Oh, okay. So in here, you know that we have a Manene ceremony, right? Manene ceremony. Manene. Tour. And then in here, more close to the city, people are not doing Manene ceremony anymore. So we are just allowed to move. Wow, một trong những cái hang rùng rợn nhất mình đã vào. Để kết thúc chuyến thăm tới Toria thì hôm nay mình thưởng cho mình một bữa ăn rất là thịnh soạn. Trong một nhà hàng ở bên một cánh đồng, có một view tuyệt vời luôn. Bên ngoài kia là toàn bộ phong cảnh cánh đồng ở vùng này. Còn bên trong nhà hàng này là những món ăn điển hình của vùng Toria. Ví dụ đây là món rau. Rau này thực ra mà nói thì mình cũng không biết là rau gì, giống như một loại rau cải ấy, nhưng mà rất đặc trưng ở vùng này. Sau đó là cá rán, gạo đen hoặc là hay là thực ra là màu đó là màu tím. Người dân đây người ta rất hay ăn gạo này. Ngoài cái gạo trắng ra, ngoài ra thì còn có một loại bánh làm bằng ngô chiên và sốt cà chua nữa. Bên trong nhà hàng này cũng rất là đẹp, nội thất cũng được bài trí rất là hay, rộng rãi, thoáng đãng và chủ yếu là người nước ngoài đến đây ăn. Đồ ăn ở Indonesia khá rẻ, nói chung là rất phù hợp với khẩu vị của người Việt mình. Và các bạn có biết là toàn bộ bữa ăn này giá bao nhiêu không? Giá khoảng tầm 10 đô, khá là chấp nhận được đúng không ạ?